Chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay lại với kênh của mình. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cái cách mà mình chăm sóc những cái vòi hoa lan đai trâu để cho nó được dài các bạn, được to và được khỏe. Ngoài những cái dòng phân hóa học mà chúng ta thường xuyên để sử dụng á, như là 6-30-30 hay là 20-20 điều để chúng ta nuôi dưỡng những cái vòi hoa trong cái thời điểm mà cây lan nó ra hoa đó, thì hôm nay mình sẽ sử dụng một loại phân và một loại dung dịch nó rất là thân thiện đối với con người. Đó là GE chuối và canxi bo các bạn. Thì đây là GE chuối và đây là canxi bo. GE chuối này á, thì mình ủ ra từ những cái quả chuối cùng với nước mía các bạn và nước lã. Mình ủ 90 ngày thì sau đó là mình sẽ vắt, mình lấy cái phần nước và mình tưới cho lan. Trong chuối á, thì nó có rất là nhiều kali. Khi mà chúng ta ủ với nước mía thì nó sẽ tạo ra một cái hỗn hợp là giàu kali và cũng có một cái thành phần đạm nhưng mà nó không nhiều các bạn. Còn canxi bo thì nó cung cấp canxi giúp cho cái vòi hoa nó được cứng cáp. Khi mà cái vòi hoa nó dài các bạn, nó cứng cáp, khi mà nó trổ hoa thì nó không có bị yếu. Thì đây là cái nhiệm vụ của canxi bo. Thì hôm nay là mình sẽ trộn hai cái hỗn hợp này lại để mình định kỳ mình tưới cho những cái cây lan mà nó đã có hoa. Trong cái thời điểm mà cây lan của mình nó có hoa đó thì mình cứ định kỳ một tuần mình tưới một loại phân thôi các bạn. Ví dụ như tuần này là mình tưới 6-30-30, tuần sau mình tưới 20-20 điều. Thì tuần tới nữa đó là mình sẽ xen kẽ vào là mình tưới GE chuối và canxi bo. Thì như vậy cây lan của mình nó sẽ đủ dinh dưỡng cũng như là đủ những cái thành phần mà để nó hỗ trợ cái sự phát triển của những cái vòi hoa, làm cho những cái vòi hoa nó được to, dài và nó khỏe các bạn. Thời điểm này là thời điểm mà chúng ta phải cung cấp đầy đủ những cái hàm lượng phân cho những cây lan và hạn chế cung cấp đạm nha các bạn. Khi mà các bạn sử dụng GE chuối và canxi bo để chúng ta tiến hành tưới cho lan đó, thì các bạn pha với tỷ lệ như thế này. Các bạn sử dụng 1 lít nước pha với 5 ml GE chuối, 1 ml canxi bo. Sau đó chúng ta khuấy đều lên và chúng ta tưới cho lan thôi. Nên tưới vào buổi sáng sớm nha các bạn, chưa có nắng. Khi mà nắng lên thì chúng ta xả lại. Vì cái GE chuối này nó có cái hàm lượng nước mía và cái bản thân chuối nó cũng ngọt. Do đó nếu mà chúng ta không xả lại thì nó sẽ thu hút những kiến côn trùng. Thì lúc đó nó sẽ không tốt cho cây lan. Còn canxi bo khi mà chúng ta không xả lại thì nó sẽ tạo ra một cái lớp màng bám ở trên cái lá lan thì nó sẽ ngăn cản cái sự hô hấp của lan lại các bạn. Thì tốt nhất chúng ta tưới cái gì thì chúng ta cũng nên 2-3 tiếng sau thì chúng ta xả nước lã lại. Thì như vậy là nó sẽ đảm bảo sức khỏe cho cây lan hơn. Thì như vậy là định kỳ một tuần chúng ta tưới 6-30-30 với B1. Một tuần chúng ta tưới 20-20 điều với B1. Một tuần chúng ta tưới GE chuối với canxi bo. Thì như vậy là chỉ cần 3 cái chế độ này thay phiên nhau thì chúng ta sẽ tưới suốt trong cái quá trình mà cây lan nó hình thành và nó nuôi hoa các bạn. Thì đảm bảo là cây lan của chúng ta nó sẽ có hoa dài và đẹp, cũng như là cái vòi hoa nó được cứng. Khi mà chúng ta tưới GE chuối và canxi bo thì chúng ta không cần sử dụng B1 cũng được nha các bạn. Vì khi mà chúng ta tưới cái thành phần phân hóa học cái B1 nó sẽ giúp cho những cái đầu rễ nó không bị thui chột lại và cũng như là nó dẫn nước tốt hơn. Còn bản thân cái GE chuối này nó có cái kali rồi các bạn, nó dẫn nước rất là tốt cũng như là nó giữ nước cho cái vòi hoa. Dòng lan đai trâu là một trong những cái dòng lan quốc dân của Việt Nam các bạn. Rất là nhiều bạn chơi lan sưu tầm, trồng và chăm sóc cái dòng lan này. Những cái thông tin như là chăm sóc kích hoa hay là chăm sóc cái vòi hoa làm sao cho nó được to, dài, khỏe, các bạn rất là quan tâm. Thì hy vọng là những cái thông tin của mình đưa ra cũng như là cái chế độ chăm sóc của mình nó sẽ giúp cho các bạn là có những cái góc nhìn cũng như là những cái quyết định tốt nhất để chăm sóc cho cây lan. Thì nếu mà các bạn thấy cái thông tin mình hữu ích đối với các bạn thì xin các bạn một like và một đăng ký kênh để ủng hộ giúp mình. Lan đai trâu thì nó thích hợp với nhiệt độ nắng nóng của miền Nam các bạn, từ 22 cho đến 30 độ. Thì trong cái thời điểm này ngoài việc mà chúng ta định kỳ chúng ta thay phiên chúng ta bón những cái dòng phân để cho cái hoa nó được dài thì ánh nắng nó rất là quan trọng. Thì các bạn đem ra ở những nơi mà nắng tốt nhất ở trong vườn và nhiều nhất
ớt trong ngày có thể các bạn. Nắng và nắng đều thì càng tốt nha các bạn. Ví dụ như các bạn thấy ở đây nè, nó có hai cái mắt hoa ở hai bên, thì như vậy là nắng nếu mà nó chiếu từ ở đây nó chiếu vào các bạn, thì như vậy là hai cái bồi hoa nó được hưởng cái lượng nắng như nhau, thì nó sẽ phát triển dài như nhau các bạn. Còn nếu mà nắng mà nó chiếu một bên vào á, một bên trái, nó chiếu một bên vào, một bên trái hoặc một bên phải á, thì như vậy á là cái bồi hoa nào mà nó có được nắng nhiều á thì nó sẽ phát triển dài hơn và nó to hơn. Thì đây cũng là một lưu ý rất là quan trọng các bạn. Nếu mà nhiệt độ mà quá thấp á, ví dụ như những cái đêm mà ở ngoài Bắc nó lạnh á, thì các bạn nên sưởi. Chúng ta có thể dùng cái bóng đèn tròn á, chúng ta sưởi cho nó vài tiếng các bạn. Còn lạnh quá thì cái bồi hoa của nó sẽ chậm phát triển hoặc là có khi nó chột lại. Hiện tại mình đang có một cây lan đai trâu mà nó có những cái mắt hoa nó dài khoảng 1 cm rồi các bạn. Thì cách đây khoảng 1 tuần á thì nó mới nhú những cái hạt bắp nhỏ. Thì bây giờ nó đang dài ra hàng ngày. Thời điểm này á là thời điểm cây lan nó rất cần những cái loại phân mà nó hỗ trợ cái sự hình thành hoa các bạn. Chúng ta sử dụng là 6-30-30 nè, nó có cái hàm lượng lân cao cũng như là kali cao để nó hỗ trợ cho cái việc mà phát triển cái bồi hoa. Chúng ta sử dụng 20-20 điều thì nó cung cấp những cái thành phần vừa đủ cho cây lan. Cây lan nó không thiếu dinh dưỡng các bạn. Và xen vào đó là chúng ta sử dụng cái GE chuối và canxi bo. Thì GE chuối á, nó giúp cho cái bồi hoa nó được mập, được giữ nước. Còn canxi bo là nó làm cho cái bồi hoa nó được cứng các bạn. Thì đây là nhiệm vụ chính của những cái dòng lan trên các bạn. Thời điểm này khi mà cái bồi hoa nó dài khoảng 1 cm như thế này rồi các bạn, thì khi mà chúng ta tưới những cái loại phân hóa học vào á, thì chúng ta không được tưới trực tiếp vào những cái bồi hoa, hoặc là để nước thuốc nó đọng ở những cái nách lá nha các bạn. Thì lúc đó khi mà các bạn tưới á, các bạn chỉ tưới ở dưới cái bộ rễ thôi, tưới xung quanh cái bộ rễ. Đặc biệt là những cái rễ đầu xanh như thế này nè, những cái rễ non như thế này nè, nó sẽ hấp thụ một cái lượng phân nhiều và rất là tốt. Những cái rễ xanh như thế này nè các bạn, những cái đầu rễ xanh này á, nó có một cái lượng nhớt ở trên đầu, thì nó sẽ hấp thụ phân rất là tốt các bạn. Nó nhớt ở trên đây nè. Tuyệt đối là chúng ta không tưới vào những cái nách lá mà nó có hoa như thế này nha các bạn. Do đó là tốt nhất thì chúng ta nên né nó ra đi. Tình huống khi mà các bạn tưới phân hóa học vào trực tiếp vào những cái vòi hoa như thế này á, thì nó sẽ dẫn đến cái hiện tượng là cái vòi hoa bị nghẽn đi. Thì khi đó chúng ta lại tốn thời gian để xử lý, và cái hoa nó sẽ không ra theo ý muốn đâu các bạn. Những cái vấn đề mà mình vừa chia sẻ với các bạn về những dòng phân, những tác dụng của những dòng phân và những cái chế độ cần thiết để giúp cho cây lan nó có một cái vòi hoa nó phát triển được dài và nó ra hoa được đẹp các bạn, để cho nó có một cái mùa hoa được thành công, được khỏe mạnh.